Các bạn thân mến, chào mừng các bạn đã đến với kênh 4K Discovery. Tiếp theo phần 1, khi Heinrich Himmler, một trong những nhân vật quyền lực và tàn bạo nhất của chế độ phát xít, được trao quyền lãnh đạo lực lượng SS, tổ chức này đã nhanh chóng biến hình từ một đơn vị bảo vệ nhỏ thành cỗ máy khủng bố toàn diện, gieo rắc nỗi sợ hãi khắp châu Âu. Từ việc ám sát đối thủ chính trị, điển hình là các trại tập trung, cho đến tổ chức các chiến dịch thanh trừng tàn bạo trên diện rộng, lực lượng SS dưới trướng của Himmler không chỉ là biểu tượng của lòng trung thành tuyệt đối với Hitler, mà còn là hiện thân của bóng tối sâu thẳm trong lịch sử nhân loại. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá quá trình Himmler vươn lên nắm quyền chỉ huy SS, sự biến chất của SS từ đội cận vệ thành công cụ đàn áp toàn diện. Những hoạt động kinh hoàng mà SS đã thực hiện khiến cả lục địa già phải rùng mình. Hãy cùng đào sâu vào lịch sử để hiểu vì sao cái tên SS lại trở thành biểu tượng của nỗi kinh hoàng trong Thế chiến lần 2. Đừng quên like, share và subscribe để không bỏ lỡ những video lịch sử hấp dẫn tiếp theo các bạn nha. Sau khi Hitler và Đảng Quốc xã lên cầm quyền, vào ngày 30 tháng 1 năm 1933, SS được xem là một tổ chức nhà nước và đồng thời là một ban ngành chính phủ. Việc chấp pháp dần đi vào phạm vi chức quyền của SS, nhiều tổ chức SS thực tế đã trở thành cơ quan chính phủ. SS thiết lập một nhà nước cảnh sát, sử dụng lực lượng an ninh và cảnh sát mật do Himmler quản lý để đàn áp mọi hành vi chống đối Hitler. Năm 1933, Hermann Göring trong vai trò thủ tướng phổ đã cho thành lập một lực lượng cảnh sát mật phổ là Geheime Staatspolizei, viết tắt là Gestapo, và bổ nhiệm Rudolf Diel làm chỉ huy. Lo ngại Diel không đủ tàn nhẫn để vận hành Gestapo và có thể triệt tiêu thế lực của SA một cách hiệu quả, Göring đã giao vị trí chỉ huy cho Himmler vào ngày 20 tháng 4 năm 1934. Cũng trong ngày hôm đó, Hitler bổ nhiệm Himmler làm cục trưởng cục cảnh sát, mọi lực lượng cảnh sát trên lãnh thổ Đức, bên ngoài nước phổ. Khác với thông lệ lâu đời của Đức rằng chấp pháp là vấn đề địa phương và của từng nước trực thuộc, Himmler chỉ định phụ tá Protege Reinhard Heydrich làm thủ lĩnh Gestapo vào ngày 22 tháng 4 năm 1934. Heydrich đồng thời vẫn là chỉ huy của SD, Sở An ninh. Sự kiện Himmler tiếp quản Gestapo là tiền đề cho đêm của những con dao dài. Vụ bắt giữ và hành hình số đông lãnh đạo SA mà chủ yếu do SS và Gestapo thực hiện vào ngày 20 tháng 7 năm 1934, khi mà SA không còn là một thế lực sau cuộc thanh trừng. Hitler chính thức tách SS ra khỏi SA. SS trở thành một đội quân ưu tú độc lập của Đảng Quốc xã, chỉ tuân theo mệnh lệnh của Hitler. Giờ đây quân hàm Reichsführer của SS của Himmler trở thành cấp bậc thực tế của ông ta. Đây đồng thời là cấp bậc cao nhất trong SS, tương đương với cấp bậc thống chế trong quân đội. Khi địa vị và quyền hạn của Himmler ngày càng tăng, thì cấp bậc của ông ta cũng tăng theo. Vào ngày 17 tháng 6 năm 1936, toàn bộ lực lượng cảnh sát Đức chịu sự cai quản của Himmler và SS. Vì lẽ đó, nên Himmler và Heydrich đã trở thành hai trong số những nhân vật quyền lực nhất trong chính quyền quốc xã. Lực lượng cảnh sát và tình báo do họ kiểm soát hành chính bao gồm SD, Gestapo, Kripo, cảnh sát hình sự, Oppo, cảnh sát trật tự hay cảnh sát mặc thường phục. Trên cương vị là chỉ huy lực lượng cảnh sát, Himmler trên danh nghĩa là cấp dưới của Bộ trưởng Nội vụ Wilhelm Frick. Tuy vậy, do SS chỉ tuân thủ mệnh lệnh của Hitler nên mọi sự hợp nhất trên thực tế giữa SS và cảnh sát khiến lực lượng cảnh sát không nằm trong phạm vi kiểm soát của Frick. Vào tháng 9 năm 1939, các cơ quan an ninh và cảnh sát bao gồm SIPO, cảnh sát an ninh, và SD nhưng không phải là Oppo đã hợp nhất để tạo thành ASSA, cơ quan an ninh trung ương quốc gia do Heydrich đứng đầu. Chính điều này đã góp phần làm tăng sức mạnh tập thể của SS. Trong Kristallnacht, ngày 9 đến ngày 10 tháng 11 năm 1938,
Các bộ phận an ninh của SS như Gestapo, SD, Kripo, Sipo và lực lượng cảnh sát chính quy đã bí mật phối hợp để đảm bảo việc nhà ở và các cơ sở kinh doanh của người Do Thái vẫn nguyên vẹn để sung công, trong khi các giáo đường và những trung tâm hội họp của họ phải bị phá hủy. Trong đêm hôm đó, một lực lượng đông đảo mà đa phần là thành viên SA đã tham gia phá hoại và cướp bóc hàng nghìn cơ sở kinh doanh, nhà cửa và nghĩa địa Do Thái. Khoảng 500 đến 1.000 giáo đường đã bị đốt phá. Vào ngày 11 tháng 11, Hayrick báo cáo đã có 36 người chết trong sự kiện đêm hôm đó. Tuy nhiên, những ước định sau này đã đưa ra con số thiệt mạng là 2.000. Theo lệnh của Hitler, khoảng 30.000 người Do Thái đã bị bắt và áp giải đến các trại tập trung. Vào ngày 16 tháng 11, có tới 2.500 người trong số này đã chết trong những tháng tiếp theo đó. Chính tại thời điểm này, nhà nước SS đã khởi động gắt gao chiến dịch khủng bố nhằm vào các đối thủ chính trị và tôn giáo, bỏ tù bất kỳ ai bị nghi ngờ, không thông qua xét xử hay giám sát tư pháp vì mục đích an ninh, cải tạo hoặc phòng ngừa. Tháng 9 năm 1939, quyền lực của SS mở rộng hơn nữa khi sĩ quan SS cao cấp nhất ở mỗi quân khu cũng trở thành chánh cảnh sát quân khu đó. Hầu hết các chỉ huy SS và cảnh sát này đều đeo hàm từ trung tướng bậc 2 trở lên và chịu trách nhiệm trực tiếp với Himmler mọi vấn đề trên địa bàn mà mình phụ trách. Vai trò của họ là cảnh giới dân chúng, giám sát các hoạt động của SS biên trong khu vực. Bằng cách ban bố tình trạng khẩn cấp, họ có thể bỏ qua các cơ quan hành chính địa phương và nắm quyền quản lý trực tiếp hoạt động của SS, SD Sipo và SS Totenkopf Verbände, lính gác trại tập trung và Oppo, vệ sĩ riêng của Hitler. Quy mô và tầm quan trọng của ba nhóm SS bảo vệ Hitler ngày càng tăng. Vào năm 1933, đội vệ sĩ riêng đông đảo của Hitler, trước là SS Standard số 1, được triệu tập đến Berlin để thay đổi lực lượng vệ binh phủ Thủ tướng Đức Sepp Dietrich, chỉ huy đơn vị mới gọi là SS Sonderkommando Berlin, đổi tên thành SS Southwest Berlin, bảo vệ Bộ Tổng tham mưu SS Berlin. Tháng 11 cùng năm, đơn vị đổi tên thành Leibstandard Adolf Hitler. Đến tháng 4 năm 1934, Himmler lại sửa thành Leibstandard SS Adolf Hitler, viết tắt là NSSAS. NSSAS đảm nhận canh gác nơi ở và văn phòng của Hitler, tạo ra một vòng bảo vệ bên ngoài cho Führer và khách khứa. Họ còn lập các chốt gác trên các lối vào phủ thủ tướng cũ và mới. Số lính gác NSSAS tăng lên vào mỗi dịp đặc biệt. Tại dinh thự Berhof của Hitler ở Obersalzberg, có một nhóm LSSAS đông đảo đảm nhận tuần tra cả một khu vực an ninh rộng lớn. Kể từ năm 1941 trở đi, Leibstandard được phân làm 4 bộ phận riêng biệt. Sư đoàn Waffen SS không tham gia bảo vệ Hitler mà là đội hình trực thuộc Waffen SS. Nhóm canh giữ phủ thủ tướng Berlin, trung đoàn an ninh SS được giao đến Obersalzberg và một nhóm vệ sĩ đặt trụ sở tại Munchen, giữ trọng trách bảo vệ Hitler mỗi khi ông đến căn hộ riêng và sở chỉ huy nhà nâu Brauhaus. Tuy danh nghĩa là dưới quyền Himmler, nhưng Dietrich mới là chỉ huy thực sự và là người điều hành công việc hàng ngày. Hai đơn vị SS còn lại tạo nên vòng cung bảo vệ bên trong cho Hitler. SS Berlin Kommando der Führer thành lập vào tháng 2 năm 1932, gồm 8 người luân phiên túc trực theo ca suốt ngày đêm, là nhóm hộ tống Hitler khi di chuyển. SS Berlin Kommando về sau phát triển thành Führer Berlin Kommando, viết tắt là FBK, biệt đội tháp tùng cho Führer, vẫn nhận mệnh lệnh riêng và bảo vệ Hitler. Führer Schutzkommando FSK, biệt đội bảo vệ Führer, là đội cận vệ do Himmler thành lập vào tháng 3 năm 1933. Ban đầu chỉ phụ trách bảo vệ Hitler ở trong địa phận Bayer, nhưng đến đầu năm 1934 thì thay thế SS Berlin Kommando để bảo vệ Hitler trên phạm vi toàn quốc. Vào tháng 8 năm 1935, FSK đổi tên thành Reisicher Heiden, viết tắt là ASD. Cục An ninh Quốc gia Johann Rathenhuber, giám đốc ASD, gần như chỉ nhận lệnh trực tiếp từ Hitler, trong khi đó giám đốc FBK hiện tại chỉ đóng vai trò phụ tá cho Rathenhuber. Các thành viên của ASD và FBK có mặt tại mọi nơi Hitler cư trú. Người của ASD đảm nhiệm công việc tuần tra xung quanh, còn FBK bảo vệ an ninh chặt chẽ bên trong. Vào mỗi chuyến đi hay sự kiện công cộng,
Người của ASD và FBK phối hợp để đảm bảo an ninh bảo vệ cá nhân Hitler nhưng vẫn đi theo hai nhóm và sử dụng xe riêng. Đến tháng 3 năm 1938, cả hai đều mặc đồng phục xám ngả lục tiêu chuẩn của SS. Đồng phục của ASD có nút hình thoi với chữ SD ở nửa dưới ống tay áo bên trái. Thành lập trại tập trung. SS có liên hệ chặt chẽ với hệ thống trại tập trung của Đức Quốc xã. Vào ngày 26 tháng 6 năm 1933, Himmler bổ nhiệm SS Oberpfälzer Theodor Eicke làm chỉ huy một trong những trại tập trung đầu tiên của Đức là Dachau. Trại này ra đời nhằm hợp nhất nhiều trại nhỏ từng được Đảng Quốc xã và nhiều cơ quan cảnh sát dựng lên để giam cầm tù nhân chính trị. Cơ cấu tổ chức Eicke áp dụng ở Dachau đã trở thành hình mẫu cho tất cả các trại tập trung sau này. Sau năm 1934, Eicke được chỉ định là chỉ huy của SS Totenkopfverbände, viết tắt là SSGV. Đội hình SS phụ trách điều hành các trại tập trung do SS và Himmler quản lý, được biết đến với cái tên đơn vị đầu lâu. Ban đầu SSGV được tổ chức thành nhiều tiểu đoàn, mỗi tiểu đoàn đóng tại một trong những trại tập trung lớn nhất của Đức. Tổ lãnh đạo tại các trại được chia làm 5 bộ phận: chỉ huy và phụ tá, bộ phận chuyên trách chính trị, giam giữ, bảo vệ, quản lý và nhân viên y tế. Đến năm 1935, Himmler có được phê chuẩn của Hitler và tài chính cần thiết để xây dựng và vận hành các trại bổ sung. Sau 4 năm, đã có 6 trại tập trung, giam giữ 21.400 tù nhân, chủ yếu là tù nhân chính trị vào thời điểm tháng 9 năm 1939. Cũng là lúc chiến tranh bắt đầu. Khi chiến tranh kết thúc, hàng trăm trại với quy mô với chức năng khác nhau đã mọc lên, chứa gần 715.000 người mà hầu hết bị chính quyền Đức Quốc xã nhằm vào chỉ vì chủng tộc của họ. Nhân khẩu của các trại tập trung tăng lên song song với những thất bại mà Đức Quốc xã phải hứng chịu. Tình hình ngày càng tồi tệ, đồng nghĩa với nỗi sợ bị lật đổ ngày càng lớn. Điều này đã thúc đẩy SS tăng cường đàn áp và khủng bố tù nhân. SS trong chiến tranh thế giới thứ hai. Vào thời điểm chiến tranh thế giới thứ hai bùng nổ, SS hợp nhất thành hình hài cuối cùng, cấu thành từ 3 tổ chức chính là Einsatzmänner, SS Tổng quát, SS Totenkopfverbände, SS Vũ trang và Waffen SS, SS Vũ trang. Lực lượng vũ trang SS được thành lập năm 1934 dưới cái tên Verfügungskorps. Đến năm 1940 thì đổi tên thành Waffen SS. Trong quá trình diễn ra cuộc chiến, Waffen SS đã phát triển thành đội quân thứ hai của Đức, hoạt động song song cùng với Wehrmacht, đặc biệt là với lục quân Đức. Tuy nhiên, đơn vị này chưa từng được hoàn toàn độc lập tác chiến hay được xem là địch thủ đáng gờm của quân đội Đức. Thành viên SS không thể gia nhập hàng ngũ bộ tư lệnh tối cao Đức và SS buộc phải phụ thuộc vào quân đội để trang bị những loại vũ khí hạng nặng. Dù cấp hàm SS nhìn chung có sự tương đồng với các binh chủng khác, tên quân hàm trong hệ thống quân hàm của SS không sao chép các nhánh của Wehrmacht. Thay vào đó, quân hàm của SS được phỏng theo hệ thống do Freikorps và SA thiết lập sau chiến tranh thế giới lần 1. Đây là một trong những cách nhấn mạnh rằng SS độc lập với Wehrmacht. Cuộc xâm lược Ba Lan. Trong cuộc xâm lược Ba Lan vào tháng 9 năm 1939, hai lực lượng LSSAS và SSVT tham chiến trong vai các trung đoàn bộ binh cơ động riêng biệt. NSSAS trở nên khét tiếng với các vụ đốt phá làng mạc mà không có bất kỳ lý do quân sự chính đáng nào. Thành viên LSSAS ra tay tàn độc tại nhiều thành thị, bao gồm sát hại 50 người Do Thái Ba Lan ở Brony, dùng súng máy bắn chết 200 người, bao gồm cả trẻ em, ở Zlotriu. Các vụ nổ súng còn tiếp diễn ở nhiều khu vực khác tại Ba Lan. Một số thành viên cao cấp của Wehrmacht không tin các đơn vị SS này được chuẩn bị đầy đủ cho chiến đấu. Các đơn vị này thường chấp nhận rủi ro không cần thiết và có tỷ lệ thương vong cao hơn quân đội. Một điều mà Đại tướng Fedor von Bock phê phán. Sau chuyến thăm sư đoàn SS Totenkopf vào tháng 4 năm 1940, ông phát hiện họ chưa được đào tạo đủ bài bản để có thể tác chiến trên chiến trường một cách hiệu quả. Về phía Hitler, ông cho rằng lời chỉ trích này chỉ đơn thuần là một quan niệm tinh thần thượng võ cổ hủ của giới tướng lĩnh Wehrmacht. Về phần SS, họ lấy lý do rằng các nhóm vũ trang SS phải tác chiến tách rời nhau và không được quân đội Đức trang bị phù hợp. Sau khi Ba Lan bị chiếm đóng, Hitler giao cho SS thực hiện các hành động trừ khử có mật danh là chiến dịch Tannenberg và AB Action nhằm loại bỏ các thủ lĩnh tiềm tàng có thể gây dựng phong trào kháng chiến chống quân Đức. Các vụ giết người được đội đặc nhiệm các nhóm triển khai thực hiện và được hỗ trợ bởi các nhóm bán quân sự địa phương, nhân lực của Einsatz
Gruppen, vốn đa phần từ các thành viên của SS, SD và lực lượng cảnh sát. Đến hết năm 1939, đã có khoảng 65.000 công dân Ba Lan bị giết, bao gồm các nhà hoạt động trí thức, học giả, giáo viên, diễn viên, cựu sĩ quan cùng những người khác. Khi ban lãnh đạo quân đội phàn nàn về sự tàn bạo của Einsatzgruppen, Reinhard Heydrich đáp lại rằng mình chỉ hành động theo mệnh lệnh đặc biệt của Führer. Vụ xử bắn hàng loạt người Do Thái có hệ thống đầu tiên mà Einsatzgruppen thực hiện diễn ra vào ngày 6 tháng 9 năm 1939 khi quân Đức tấn công Krakow. Hài lòng với màn thể hiện của SS ở Ba Lan, Hitler cho phép mở rộng thêm các đơn vị SS vũ trang khác. Nhưng ông khẳng định các đơn vị mới vẫn phải chịu sự quản lý của quân đội. Trong khi SS Leibstandard vẫn là một trung đoàn độc lập, hoạt động như một đội vệ sĩ riêng của Hitler, thì các trung đoàn khác như SS Deutschlands, SS Germanis và SS Der Führer đã kết hợp thành SS Befreiung Division, vệ binh cơ động. Sư đoàn thứ hai, SS Totenkorps, được cấu thành từ các lính canh trại tập trung của SS TVs. Còn các sư đoàn SS thứ ba, SS Polizei, được thành lập từ các tình nguyện viên cảnh sát. Vào thời điểm này, SS đã giành được quyền quản lý công tác tuyển mộ hậu cần và hệ thống cung ứng cho các đội hình vũ trang của mình. SS Gestapo và SD phụ trách cơ quan hành chính quân sự lâm thời ở Ba Lan cho đến khi Hans Frank được bổ nhiệm làm toàn quyền vào ngày 26 tháng 10 năm 1939. Các bạn thân mến, cuộc xâm lược Ba Lan năm 1939 không chỉ khởi đầu cho Thế chiến thứ hai mà còn đánh dấu sự trỗi dậy tàn khốc của tổ chức SS, cánh tay phải đắc lực và tàn nhẫn của Adolf Hitler. Trong chiến dịch Ba Lan, SS không còn đơn thuần là lực lượng an ninh nội bộ, chúng đã trở thành công cụ của sự khủng bố, trấn áp và diệt chủng trên khắp châu Âu. Cái bóng SS không chỉ bao trùm Ba Lan mà còn kéo dài suốt cuộc chiến, để lại vết nhơ không thể xóa mở trong lịch sử nhân loại. Hãy đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi loạt video về những bí mật đen tối nhất của Thế chiến thứ hai. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở phần tiếp theo.